Xin chào mọi người, mình tên là Dung. Hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho mọi người cách làm tàu hũ nước đường với gừng và trân châu. Đây là một món ăn rất là dân dã và quen thuộc đối với người Việt Nam mình, nên nếu thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món này nhé. Phương pháp mà Dung chỉ dẫn hôm nay rất là đơn giản và tiện lợi, tại vì mình sẽ xài cái sữa đậu nành ở trong hộp giống như thế này. Mình mua hầu như cái chợ Mỹ nào cũng có, và sữa đậu nành này nó không có đường và trọng lượng là khoảng 2 quart hay là gần 2 lít. Và bây giờ mình sẽ lấy ra làm 120ml để mình ngâm với cái bột gelatin. Và cái gelatin mà Dung xài hôm nay có cái hiệu là Knot. Cái này nó mắc chữ K rồi nhưng mà nó không có mùi vị gì hết, và mình sẽ rây vào đây là 20g. Sẽ quậy đều và để cho gelatin nó được nở ha. Và bây giờ mình sẽ đổ hết phần sữa đậu nành còn lại vào trong nồi, và mình sẽ bỏ vào đây là khoảng 4 tới 5 cái lá dứa. Lá dứa này Dung không có lá dứa tươi nên Dung mua cái lá dứa đông lạnh, và mình sẽ rửa thật là sạch ha. Và sau đó mình sẽ cột lại thành một cục giống như thế này, và mình sẽ đem đi nấu ở lửa trung bình cho tới khi mà hỗn hợp gần bắt đầu sôi lên. Nhớ là mình phải quậy liên tục ha, nếu không nó sẽ bị đóng dưới cái thành nồi, dễ bị cháy dưới cái thành nồi. Và sau khi mà nó sôi thì mình sẽ vớt cái lá dứa ra, và nhớ là luôn luôn vớt bọt ha. Và bây giờ thì cái gelatin của mình sau khi mà nó đã được nở thì mình sẽ cho vào lò vi sóng, và mình sẽ quay khoảng 1 phút cho nó được tan ra. Sau đó mình sẽ cho hết vào nồi và mình sẽ quậy đều, và mình sẽ tiếp tục để lửa trung bình để cho những cái gelatin này nó được tan hết. Và trong lúc này, lúc nào mình cũng thấy bọt thì mình nhớ là vớt bọt ra ha, để cho cái tàu hũ của mình nó được mịn màng đó. Và sau khi mà hỗn hợp nó được sôi lên thì mình sẽ hạ lửa nhỏ xuống, và mình sẽ lấy ra là 900ml. Tại hôm nay Dung làm thành 2 mùi vị khác nhau, một mùi vị nguyên chất của nó, và mùi thứ hai là mùi lá dứa. Nên nếu như mà bạn nào mà chỉ muốn làm một mùi thôi thì không có cần chỉ bỏ qua bước này ha. Và sau đó Dung sẽ dùng một cái rây và mình sẽ lọc đổ vào một cái rây ở dưới này, dưới một cái khuôn ở dưới, để cho nó lấy hết những cái lợn cợn. Lỡ như cái gelatin của mình nó không có được tan hết đó thì nó sẽ lấy ra được. Và nhớ là vớt bọt để cho cái hỗn hợp được mịn. Và phần còn lại ở trong nồi thì Dung sẽ tắt lửa và sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê tinh dầu lá dứa. Nếu như bạn nào có lá dứa tươi thì nó càng ngon hơn ha, nó xay ra được cái lá dứa tươi đó. Và bây giờ cũng vậy, Dung sẽ lọc qua một cái rây để cho hỗn hợp nó được mịn và cho vào khuôn. Sau đó mình sẽ để nguội và mình sẽ đậy nắp lại, và mình sẽ cho vào tủ lạnh ít nhất là 8 tiếng đồng hồ hoặc để qua đêm để cho hỗn hợp nó được đông lại ha. Và bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần nước đường với gừng. Hôm nay Dung sẽ xài cái đường mà nó gọi là brown candy in pieces. Cái đường này nó thành từng miếng giống như thế này. Đường nâu hôm nay Dung sẽ xài khoảng 3 miếng. Nếu như bạn nào không có thì xài khoảng 250g đường nâu hoặc là 1 cốc đường trắng ha. Và sẽ xài là 30g gừng và 800ml nước. Gừng mình thái sợi hoặc là thái miếng tròn cũng được. Và Dung sẽ cho vào nồi 3 miếng đường và 800ml nước, và Dung sẽ cho hết phần gừng vào. Gừng thì một nửa Dung thái sợi và một nửa thì Dung cắt lát mỏng. Và mình sẽ cho lên bếp và mình sẽ đun cho tới khi mà cái đường này nó tan hoàn toàn và sôi lên. Đó, giống như thế này. Thì khi mà đường nó tan hết hoàn toàn thì mình có thể hạ thấp lửa xuống, và mình sẽ đun tiếp tục thêm 15 phút nữa cho đường nó được đặc lại một xíu.
Đó, nếu như bạn nào có thêm lá dứa tươi thì bỏ vào đây thì nước đường nó càng thơm hơn ha. Và cái này thì là optional, bạn nào muốn có thêm cái trân châu ăn cho nó dai dai ngon ngon thì có thể làm thêm cái món này. Đó là mình có ở đây là khoảng 100g trân châu và đường nâu. Thì cái trân châu hôm nay Dung xài thì cái loại này là nó nấu rất là nhanh. Mình cho vào đây là 6 cốc nước hoặc là 1,5 lít. Khi mà nước sôi thì mình cho bô bà vào và mình sẽ nấu trong vòng 10 phút là xong rồi. Nhưng nếu bạn nào có cái hiệu khác á, thì mình sẽ nấu là 20 phút, sau đó tắt lửa và ngâm cho thêm 10 phút nữa nha. Cái hiệu Dung xài nó rất là nhanh. Dung còn bỏ thêm một ít trân châu trắng ở trong đó nữa. Và sau khi xong thì mình sẽ vớt ra và mình sẽ cho đường vào. Mình cho đường nâu vào ha. Đường nâu mình cho vào là khoảng 50g hay là 1/3 cup. Và mình sẽ quậy cho cái bô bà này nó ngấm cái đường. Lúc mà bô bà nó còn nóng thì nó ngấm cái đường rất là nhanh. Nếu như mà như vậy là xong rồi. Còn bạn nào mà thích ăn cái loại mà bô bà nó có nước đường kẹo kẹo một xíu thì mình có thể cho lên nồi và mình sẽ đun ở lửa trung bình. Và mình sẽ đun một chút xíu khoảng 3-4 phút thì bắt đầu là mình thấy cái nước đường nó kẹo lại rồi nè. Đó, bây giờ nước đường nó đã đặc lại. Và như vậy á, thì thường người nào mà uống trà sữa boba thì thích cái kiểu là đường dẻo boba như thế này, ăn cũng rất là ngon ha. Và như vậy là xong rồi, mình sẽ lấy ra và cho vào chén. Và bây giờ mọi thứ đã sẵn sàng rồi thì mình sẽ lấy cái tàu hũ ra thôi. Đó, nhìn thấy chưa? Do lúc để trong tủ lạnh á, mình sẽ xịt một xíu nên cái tàu hũ bên cái trắng nó hơi xấu một xíu và dùng để múc. Hôm nay thì cái ly nhựa này á, Dung sẽ cắt ra giống như là cái mà mấy cô ở Việt Nam hay xài đó, để cho nó dễ múc. Và bây giờ mình sẽ múc ra thôi ha. Wow, nhìn quá là hấp dẫn luôn. Nhìn núng na núng nính cái tàu hũ của mình. Đó. Mình cắt cái ly nhựa như vậy á, thì nó rất là dễ dàng để mình vớt cái đậu hũ ra. Và cái chén thứ hai thì sẽ là cho cái mùi lá dứa. Cái lá dứa này rất là thơm ha. Bạn nào mà thích ăn lá dứa thì nên làm cái vị này, rất là ngon. Đó, cái nào cũng núng nà núng nính hết luôn, nhìn quá là ngon luôn. Và bây giờ mình sẽ cho nước đường với gừng vào. Đó, quá là hấp dẫn luôn. Thường thì ở Việt Nam thì mình sẽ ăn giống như thế này thôi ha. Nhưng mà ở bên đây thì có vẻ như mọi người rất là thích có một cái chút gì đó dai dai á ở trên, nên mình sẽ cho thêm một ít boba với trân châu đường nâu vào cho nó ngon ha. Bạn nào mà không có boba thì có thể dùng là cái bột bán đó, mình có thể nấu lên và mình sẽ cho đường nâu vào, bỏ vào đậu hũ ăn cũng rất là ngon luôn. Đó. Wow, nhìn quá là hấp dẫn luôn. Ta-da, bây giờ thì mình sẽ thử thôi. Bây giờ mình sẽ thử cái vị đầu tiên trước là cái mùi nguyên thủy của nó. Tàu hũ, nước đường với trân châu. Wow, quá là ngon luôn, rất là sảng khoái. Lâu lắm rồi mình mới ăn lại món này, rất là ngon. Và đây là cho những ai mà thích cái mùi vị lá dứa. Wow, ngon lắm luôn. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Bye mọi người.